Xin chào các bạn, mình là DJ Hà Trang của Trạm Radio. Chào mừng các bạn đã đến với chuyên mục Radio Văn Học, được phát sóng hàng tuần trên các kênh SoundCloud, Spotify, YouTube, Zing MP3, Apple Podcast và Google Podcast của Trạm Radio. Hiện nay chúng mình đã thành lập nhóm Facebook có tên Nơi ấp ủ những tâm hồn văn chương, mời các bạn cùng tham gia để thảo luận về văn học và đừng quên trả lời các câu hỏi đã admin duyệt vào nhóm nhé. Trong radio ngày hôm nay, xin mời các bạn cùng lắng nghe trích đọc một số bài thơ trích từ tập Thi khúc và thi phẩm của tác giả Sully Prudhomme, tác phẩm đầu tiên trong tủ sách Trăm năm Nobel do công ty phát hành sách Đông A thực hiện. 9 bài thơ được đọc trong radio ngày hôm nay đều được dịch bởi dịch giả Đạt Nhân. Gửi bạn đọc. Khi đọc lên những vần thơ tặng bạn, trái tim tôi chẳng nhận thức thơ mình. Điều đẹp nhất tôi vẫn giữ riêng tình, câu thơ thật vốn không hề được đọc. Giống như những đóa hoa vàng mời mọc, có muôn ngàn cánh bướm trắng vây quanh, những ý tưởng trong tôi rất nguyên lành, được vây bởi những vần thơ run rẩy. Những vần thơ tay tôi vừa chạm khẩy, chợt xô nhau mà trốn chạy tả tơi. Chỉ sót lại một chút phấn rụng rơi từ đôi cánh mỏng manh và non dại. Tôi chẳng biết điểm tô vần thơ lại, sợ làm tan chút ánh sáng dịu dàng, sợ làm đau giết chết mảnh thơ vàng bằng một vết kim đâm vào tim nóng. Chính vì thế tâm hồn tôi căng mọng, những vần thơ xúc cảm bị bỏ quên. Bạn thấy không, trên cánh bướm của đêm đã tô điểm cho ngón tay vụng dại. Chiếc bình vỡ. Gửi Albert Dekley. Ở đó lặng im một chiếc bình, bên trong tiên thảo chết khô mình. Bình lỡ va thân vào chiếc quạt, một đường nứt nhỏ khẽ khàng sinh. Những vết thương kia nhỏ thế thôi, ngày ngày nhấm hết vẻ tinh khôi. Đường nứt vô hình nhưng chắc chắn, chậm chậm bình kia hỏng cả rồi. Từng giọt nước trong cứ rỉ lần, mật hương tiên thảo cũng vơi dần. Nỗi này sâu thẳm ai nào biết, bình vỡ ôi thôi chớ chạm gần. Như bàn tay nhỏ ta yêu đương, lỡ chạm tim ta gây vết thương, rồi tự tim đau dần rạn nứt, hoa tình yêu cũng úa màu hương. Ai cũng tưởng tim vẫn tinh khôi, ngờ đâu lệ đã đẫm tim côi. Vết thương tuy nhẹ mà sâu kín, chớ chạm vì tim đã vỡ rồi. Thế giới linh hồn. Gửi R. Alvarez. Xưa Newton bắt gặp quả táo rơi, ông nhận ra quy luật của vật chất, biết khi nào sinh ra trên mặt đất, một Newton cho linh khí con người. Như hiện có trong bầu trời vô tận, một trung tâm nơi trọng lực xoay vần, các linh hồn cũng luôn hướng về gần, về trung tâm độc nhất là Thiên Chúa. Và như thể không gian quanh ngọn lửa luôn xoay quanh lửa ấm để định hình, các linh hồn cũng vậy, vẫn xoay quanh cây tình yêu rất du dương hòa điệu. Nhưng nụ hôn vốn thường hay kênh kiệu, chẳng bao giờ tặng những chốn xa hoa. Những đôi môi và ánh mắt hiền hòa, mơ hạnh ngộ cùng linh hồn trinh bạch. Vũ trụ này ai sẽ dò xem mạch, sức mạnh nào đã xoay chuyển càn khôn. Xin hãy đến Newton của linh hồn, để cho thấy các tầng trời rộng mở. Bệnh. Gửi Alfred Denault. Tháng 12 đêm dài lay lắt, quãng nửa đêm hiu hắt buồn tênh, lửa tàn yếu ớt trông tranh, lâu lâu bập cháy sáng lên gian phòng. Tấm màn trắng xoay trong gió bấc, hơi thở mòn giữa giấc mê man. Đầu giường đèn ngủ sắp tàn, bao tia sáng nhỏ trực tan mất rồi. Chẳng ai biết trao ôi trên gối, một em nhỏ hấp hối tang thương. Mẹ em ở phía đầu giường, ban ngày mệt mỏi đêm thường ngủ say. Có tiếng chân trên giày mé cửa, cánh cửa ngoài ấm lửa mở ra. Lũ em người bệnh lân la, nhưng người anh đã lìa xa cõi trần.
Chúng to nhỏ, mẹ dần say ngủ. Mắt mẹ hiền đã rủ thảnh thơi. Môi kia chẳng thốt một lời, còn bàn tay mẹ lạnh hơi gió lùa. Chiếc giường trắng quả thừa im ắng, cả tấm da cũng chẳng phát ồn. Đầu giường chiếc hộc lạnh trơn, chứa đầy một nỗi cô đơn kinh người. Mẹ yêu dấu đang ngồi ở đó, vẫn lặng yên vỏ võ ngủ say. Hãy cho mẹ ở yên đây, bởi vì Thiên Chúa sẽ lay mẹ hiền. Chẳng ngoái lại điểm nhiên cất bước, lũ trẻ con về trước giường mình. Cảm cơn bất hạnh thình lình, chúng liền đồng loạt hoảng kinh khóc òa. Gửi em tôi. Vần thơ tôi viết tặng riêng em, con mắt rừng rưng đã thử xem. Một tấm chân tình tôi để lộ, chẳng tìm thêm được bạn tri âm. Em nghe tôi kể chuyện tình riêng, em biết cả tên người đầu tiên. Vẻ yêu kiểu ấy chỉ tan biến trong mắt tôi cùng dòng sáng thiêng. Những người trẻ tuổi hay rồ dại sẽ được nhiệt tâm chuộc lỗi thay. Ta chỉ làm đau hai gối mỏi khi muốn suy tôn cuộc sống này. Tôi tưởng mình đang đốt ái tình thì tình rơi xuống với sương trinh. Tôi nghe trở lại hương tình ái trong vũng lệ khô thoáng hiện hình. Giống nhau. Em muốn hỏi một điều trong tim anh. Tình âu yếm cho em từ lâu đến. Anh yêu em bởi một điều sâu kín, bởi vì em giống với tuổi xuân anh. Đôi mắt huyền mọng ướt sương long lanh, bởi hy vọng và nỗi buồn khắc khoải. Em ôm mãi một giấc mơ thường trải, bởi vì em giống với tuổi xuân anh. Mái đầu em như cẩm thạch nguyên lành, được tạo tác cho bầu trời Hy Lạp, nơi sắc trắng giữa trời xanh hòa hợp, bởi vì em giống với tuổi xuân anh. Anh giang tay ấm áp mỗi ngày xanh, rót cho em một tình yêu cuồng nhiệt. Nhưng em vẫn bước trên đường riêng biệt, bởi vì em giống với tuổi xuân anh. Ngày xưa. Xưa em trao cánh tay ngoan, ta về trò chuyện hân hoan một trời. Đôi tim vừa tuổi 20, vẫy nhau tíu tít hẹn người tình tang. Anh nghe rung động dịu dàng bên người em gái tóc vàng mắt xanh. Em ơi có nhớ Dư Thanh, chuyến thăm ngắn ngủi của anh mới vừa. Chào ôi em nhớ hay chưa, kìa hơi thở ấm mình đưa gửi mình. Những làn hơi sống ký sinh cứ hôn lên tóc tự tình thản nhiên. Kìa giọng tâm sự triền miên, ở nơi lặng lẽ ta nhìn ngắm ta. Tựa như khóm cúc trước nhà, bao nhiêu mong ước như hoa tước trần. Trong tim anh bóng giai nhân, dẫu cho có thể lần lần phai mau, nhưng đâu phải tất cả đâu, em thành hoài niệm khắc sâu thủa nào. Anh ôm ấp những ngọt ngào của từng đường nét chìm và biến tan. Anh ra đi mắt lệ tràn cùng lời vĩnh biệt của nàng nữ trinh. Dẫu luôn trân trọng mối tình, anh thề sẽ chẳng tìm hình dáng em. Nữ nhân. Người trai trẻ đầu tiên trời tạo tác, bỗng một ngày gặm nhấm nỗi cô đơn. Nhìn trái đất lòng buồn bã bao cơn, rồi tự nhủ giữa phương trời quạnh quẽ. Bao kho báu đương bày ra mọi phía, sao lòng ta chẳng gợn chút luyến lưu. Muôn thảo mộc hay dòng nước êm du, ta chẳng cảm chút mê hương tình ái. Ta và chúng cách một đường xa ngái, chúng khác ta chẳng dậy được lòng yêu. Ta biết ta đang mong muốn một điều, mà không biết gọi tên sao cho xứng. Chẳng khao khát một ánh nhìn trao hứng, lúc bình minh vừa mở mắt an nhiên. Chẳng mong ngóng một hơi thở thần tiên, từ môi đỏ của bông hoa mỹ lệ. Chẳng ao ước cái vút ve nhẹ nhẹ, tựa gió xuân làm mát tuổi yêu đương. Chẳng lắng nghe từ khóm tử đinh hương, tiếng rúc xích của đôi chim ẩn náu. Chẳng cảm thấy niềm vui dâng trong máu, khi bông hoa khẽ chạm má thình lình. Chẳng nghe như một tội ác hiện hình,
lòng dằn vặt nhưng chẳng đành xoa dịu. Rồi từ ấy mơ nụ hôn tặng tịu. Đến một ngày vị chúa tể tự nhiên tặng cho chàng một sinh thể hòa duyên, hương thơm mát tựa cảnh hoa e ấp. Chàng mê đắm giọng trào lên thật gấp: "Nữ nhân ơi xin hãy đến cùng tôi, muôn tạo vật đang giải rác mọi nơi đều vô nghĩa trước cảnh hồng tuyệt thế." Hoa thở nhẹ và miệng nàng mở khẽ, thần ánh sáng sẽ gom hết dịu mềm, làm long lanh đôi mắt biếc êm đềm. Ngại sẽ khiến cho tóc nàng vàng óng, bằng ánh kim và hào quang của sóng. Dưới trán nàng ngài tạo tác quang huy, bằng cảnh huệ có tên gọi thơ ngây. Từ khóm lá khẽ rung rinh khuấy động, nhờ ý thích của mây và sóng rộng, ngài tạo nên vẻ duyên dáng hồng ân và nụ cười yêu dấu của giai nhân. Ngài chọn lấy những màu hoa đẹp nhất, rồi tô điểm cho tấm thân nguyên chất. Và từ nay trái đất chẳng còn chi, sóng và mây đều mất vẻ thường khi, nàng trồi vượt trong bản nguyên thuần khiết. Ghen. Anh chẳng dám phàn nàn chi cả, nỗi ghen tuông giờ đã nhạt nhòa. Môi run kìm giọt lệ xa, khóc trong câm lặng dầu là đau thương. Anh cầu chúc tình trường em trai sẽ bền lâu mãi mãi chẳng tan, giường tình em thỏa nồng nàn, bởi vì hạnh phúc đâu màng thơ ca. Mong người ấy mưu ma đủ trước, chiếm được em những khước say mê, chẳng cần thú tội lê thê trong cơn dục vọng chán chê điên cuồng. Rồi khi nếp nhăn giường khó thấy ập vào em đau tấy nụ hôn, mắt khô tóc trắng bồn chồn, gieo cơn đông giá lạnh hồn tóc da. Anh luống đợi tuổi già em lại, đến phiên anh nhẫn nại nhủ thầm. Anh luôn chọn khối băng tâm, thương hoa tiếc ngọc nuôi mầm ái ân. Anh sẽ níu thanh xuân về lại, trả vàng hương lên mái tóc em. Hương em anh giữ bao đêm, 15 năm vẫn một niềm đậm sâu. Ấy là giấc mộng yêu đầu, thủy chung chờ đợi đến câu khải hoàn. Đêm đã khuya, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc. Xin chân thành cảm ơn các bạn thính giả đã chú ý lắng nghe. Chúc các bạn một đêm ngon giấc.